Mình biết là những cái điều mà mình chia sẻ trong cái ngày hôm nay này sẽ động chạm đến rất nhiều người và mình nghĩ là mình sẽ bị một cái lượng gạch đá rất nhiều, đặc biệt là từ các chuỗi trung tâm tiếng Anh. Nhưng mà mình thấy là mình cần phải lên tiếng. Mình thấy điều này bây giờ nó xảy ra quá nhiều trong cái khoảng thời gian gần đây và nó liên quan trực tiếp đến một số người thân của mình nữa và mình không muốn là cái quyền lợi của họ bị mất đi. Bây giờ tất cả bạn, mình là nam và mình đã có kinh nghiệm giảng dạy hơn 10.000 học sinh, sinh viên đến từ khoảng 30 quốc gia trên thế giới. Và hôm nay mình sẽ muốn chia sẻ với bạn 3 bí mật mà không trung tâm Anh ngữ nào mà muốn bạn biết cả. Cái điều đầu tiên đó là không trung tâm Anh ngữ nào muốn bạn biết về sự thật về cái gọi là đảm bảo đầu ra. Có nghĩa là bên trung tâm sẽ quyết định là ký giấy cho bạn và bảo bạn viết hợp đồng và họ sẽ cam kết là cho con bạn hoặc là cho bạn là sẽ được đạt được một cái trình độ nào đấy khi mà kết thúc xong một cái khóa học. Có rất nhiều phụ huynh học sinh khi mà tìm đến trung tâm Anh ngữ thì luôn luôn hỏi một câu hỏi kinh điển, đó là trung tâm có cam kết về đầu ra của cháu không? Và sau đó là họ yên tâm ký giấy và sau đó là họ chuyển một số tiền cực kỳ lớn cho trung tâm. Cái mà gọi là đảm bảo đầu ra đấy là nếu mà sau khi mà thi xong ấy mà con của các bạn hoặc là bản thân các bạn mà thi mà không được đến cái mục tiêu như mong muốn, khoảng 90% các trung tâm sẽ là đưa ra một cái điều kiện là bạn sẽ được học lại cho đến khi nào bạn đạt được mục tiêu thì thôi. Nói luôn với các bạn là không có một cái thứ gì gọi là cái đảm bảo đầu ra cả. Muốn học tiếng Anh giỏi thì bên cạnh cái việc là học trên lớp thì mình cần phải là bỏ thời gian ra rèn luyện các cái kỹ năng ở nhà khác nữa. Bạn phải hiểu là cái cảm giác học lại ở đây nó sẽ như kiểu cảm giác là bạn học mà bạn kiểu bị đúp ấy. Nếu mà cái trung tâm đấy không có một cái thiết kế mới, giảng dạy mới cho cái liệu trình học tập của bạn thì bạn như kiểu bạn đã học lại cái kiến thức mà bạn từ rất lâu rồi, thêm nó lên thêm một cái lần nữa ở đây. Có nhiều người sẽ cảm thấy là nó cũng chả thay đổi gì khác cả. Học lại mình lại càng thất vọng với trình độ Anh ngữ mình với nhiều. Và ở một số trung tâm khác thì cam kết đầu ra này họ cam kết bằng văn bản và họ cam kết rằng là nếu mà đến tầm 90 ngày hoặc là tầm 80 ngày hoặc là 50 ngày, 60 ngày bạn không được đạt được ngưỡng IELTS thì trung tâm sẽ hoàn tiền lại cho bạn. Thì ok, đây là kiểu thứ hai. Đó là người ta sẽ bắt bạn hoàn thành rất nhiều cái module ở đây. Module A, B, C, D, E, F. Người ta bắt bạn ký hợp đồng. Nếu không hoàn thành được tầm 80, 90% thì bạn sẽ không được phép là yêu cầu trung tâm là hoàn lại tiền ở đây. Thế nên là hết sức cẩn trọng khi ký những cái hợp đồng kiểu dạng như thế này. Bởi vì dù sao đi nữa thì sẽ không có một cái phép màu nào mà khiến cho các bạn là đạt được các cái trình độ tiếng Anh hay là kiểu nói thành thạo tiếng Anh hay là được điểm IELTS, điểm K trong khoảng thời gian rất ngắn đâu. Mà cái mấu chốt vẫn là cái việc là bạn cần phải rất chăm chỉ ở đây. Cái điều thứ hai là có nhiều trung tâm thuê hình ảnh giáo viên nước ngoài để nói về cái sự chuyên nghiệp của mình. Ok, giáo viên nước ngoài là tốt nhưng mà họ không phải là tất cả. Và có rất nhiều giáo viên nước ngoài, theo như mình biết, họ có trình độ rất tệ. Có nhiều giáo viên nước ngoài khi mà đến Việt Nam họ chưa từng có một chút kinh nghiệm gì giảng dạy tiếng Anh, họ chỉ là người da trắng và họ đến từ những cái quốc gia thậm chí là nói tiếng Anh rất tệ. Mình không muốn kể tên quốc gia đâu, nhưng mà mình đã từng quen những cái người như thế rồi và họ sai những cái lỗi ngữ pháp tiếng Anh cơ bản. Và đã từng có một trung tâm cũng lớn ở Hà Nội có test trình độ IELTS cho giáo viên, có đâu đó tầm khoảng 70% giáo viên ở trung tâm đấy là bị trượt khi mà có trình độ tiếng Anh là dưới 6.5 IELTS. Bạn tưởng tượng được không? Đấy là người nước ngoài đấy và đó chính là cái người mà sẽ dạy bạn hoặc con bạn trong tương lai đấy. Không phải là cứ là người nước ngoài da trắng thì sẽ nói được tiếng Anh và không phải là cứ người bản xứ thì sẽ dạy tiếng Anh hay. Liệu là mình là người Việt, mình nói được tiếng Việt thành thạo rồi nhưng mà các bạn có dạy được tiếng Việt cho người nước ngoài hay không? Nếu mà chưa có một chút kinh nghiệm gì về mặt giảng dạy, theo như mình thì mình nghĩ đa phần câu trả lời sẽ là không. Kể cả khi mà bạn là người nước ngoài, bạn có giáo viên bản xứ hẳn hoi ấy, nhưng mà nếu mà họ không có cái phương pháp sư phạm thì chưa chắc là cái phương pháp truyền đạt của họ đã hiệu quả. Hết sức cảnh giác nếu mà trung tâm có đưa ra là ok, chúng tôi có đội ngũ giảng viên là người bản xứ này nọ kia, xem xét xem là cái trình độ của giáo viên là như thế nào, hỏi ý kiến của con xem là học vài 3 buổi con có thực sự hiểu không. Mình đã từng biết có rất nhiều bạn nước ngoài họ đến Việt Nam theo kiểu hợp đồng là bên công ty Việt Nam chào mời họ với mức lương cũng tương đối khá, và khi họ đến đây họ thậm chí còn không muốn dạy và họ nói tiếng Anh nó bị nặng cực kỳ luôn. Họ cũng chả có một cái phương pháp sư phạm gì hết cả, và các trung tâm thì vẫn tuyển những giáo viên này và phân họ đi từng trường một để họ dạy cho các em học sinh Việt Nam, và mình rất không đồng ý với cả những cái phương pháp như thế. Điều cuối cùng mà mình muốn chia sẻ trong ngày hôm nay, không phải cứ có một cái giáo trình tốt thì sẽ giúp bạn đạt được trình độ tiếng Anh. Có nhiều trung tâm quảng bá là trung tâm tiếng Anh của tôi là có cái phương pháp tốt nhất thế giới, có một giáo trình mà nó tốt nhất thế giới do người nước ngoài soạn, do một tác giả nổi tiếng soạn. Nhưng mà bạn phải hiểu rằng là không phải là cứ có người nước ngoài soạn hay có tác giả tốt soạn bạn học theo cái đấy thì bạn sẽ giỏi. Nó liên quan đến rất nhiều yếu tố. Yếu tố đầu tiên đó là bạn có thực sự quyết tâm hay không. Ok, phương pháp tốt mà nếu mà bạn học ngoại ngữ mà bạn ví dụ là bạn đang ở trình độ trung cấp vừa lên giỏi mà bạn không dành được khoảng 1 đến 2 tiếng mỗi ngày học tiếng Anh trong vòng 1 năm thì bạn không thể nào đạt đến trình độ giỏi được đâu. Đấy là mình nói thật. Và thứ hai
nó liên quan đến là cái trình độ giảng dạy của giáo viên. Giáo viên tốt có được tiếp cận với giáo trình tốt nhưng chưa chắc cách họ dạy đã tốt. Vì họ chưa chắc là họ đã nắm được là toàn bộ cái phần nội dung chính của toàn bộ cái giáo trình đấy. Còn chưa kể có những giáo viên mà có trình độ còn không tốt cơ, mà họ bắt họ phải dạy giáo trình đấy, thì trên lớp nó phổ biến rất nhiều như kiểu là cái tình trạng đó là giáo viên nước ngoài, ok, họ đưa giáo trình lên lớp và sau đó là họ làm đúng một cái việc, đó là họ cho học sinh làm bài kiểm tra theo kiểu giáo trình hết, và đến tầm khoảng 1-2 tiếng sau họ về, và con cái của bạn đang phải trả một số tiền rất cao cho những cái thứ như này. Và mình tin chắc rằng có rất nhiều bạn đã trải qua cái hình thức như thế này rồi. Nên là nếu mà không muốn mất quá nhiều tiền cho việc học ngôn ngữ thì bạn nên nhớ 3 điều. Thứ nhất, bạn cần phải có một cái động lực nó lớn khi mà học tiếng Anh. Thứ hai, phải chắc rằng là bạn tìm được một cái địa điểm học tiếng Anh tốt, một thầy cô tốt. Tự học cũng được, không sao cả, nhưng mà nếu mà có thầy cô thì sẽ tốt hơn. Và cái điều thứ ba là phải kiểm tra chắc, kể cả khi mà mình học rồi ấy, phải hỏi bản thân xem là trình độ tiếng Anh mình có lên không. Như kiểu là tháng trước thì mình không thể nghe được người bản xứ nói, trong tầm khoảng 3 tháng nữa thì mình nghe họ nói mình có hiểu hơn được một chút được không, mình có thể là nói lưu loát trôi chảy hơn được không nữa. Mình tin chắc rằng là với cả những cái mẹo nhỏ nhỏ này thì sẽ giúp bạn tiết kiệm được khoản tiền lớn trong việc học tiếng Anh. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.